Bạn có từng thắc mắc tự hỏi điều gì sẽ xảy ra sau khi chết không? Từ xưa đến nay, cái chết luôn là nỗi sợ lớn nhất của con người. Vì không ai biết điều gì thực sự sẽ xảy ra sau khi chết, không lẽ chết là hết, là kết thúc tất cả. Mỗi người chúng ta đều chỉ được sống một lần, không một ai sống mãi, nên cái chết luôn mang đến một cảm giác đáng sợ. Chỉ một số rất ít đã được trải nghiệm cảm giác cận tử, chết đi sống lại, nên đối với con người, điều xảy ra sau khi chết vẫn vô cùng bí ẩn. Qua hàng thiên niên kỷ, các chuyên gia vẫn không ngừng nghiên cứu xem sau khi chết, con người có những cảm giác gì hay sẽ đi về đâu. Thật ra, điều sẽ xảy ra sau khi chết không hề đáng sợ như bạn vẫn nghĩ đâu. Chào mừng đến với kênh Easy Life OMG. Hãy cùng chúng tôi bước vào chuyến hành trình tìm hiểu bí ẩn này nhé. Hãy tưởng tượng bạn đang trong trạng thái hôn mê, bạn mất đi một số giác quan, nhưng vẫn cảm nhận được xung quanh. Về mặt tinh thần, bạn vẫn tỉnh táo bên trong và vẫn có thể nghe thấy âm thanh. Bạn chưa rời khỏi cơ thể, bạn ở trong trạng thái lưng chừng này trong một thời gian dài. Cơ thể bạn bị đóng băng, hoàn toàn bất động, nhưng bạn vẫn nghe thấy những gì mọi người đang nói. Bạn muốn đáp lại nhưng không thể. Trạng thái đó rất giống và tương tự với trải nghiệm cận tử. Vậy khi bạn chết, điều gì sẽ xảy ra? Một nghiên cứu được thực hiện bởi các nhà nghiên cứu từ Đại học Copenhagen, Đan Mạch và các tổ chức châu Âu đã thu thập phản hồi từ hơn 1.000 người tham gia nghiên cứu từ 35 quốc gia và đã có 289 người kể lại những trải nghiệm cận tử của mình. Đầu tiên, tâm trí rút khỏi 5 giác quan cùng với những cảm quan tương ứng còn sót lại. Giác quan xúc giác biến mất, sau đó là vị giác và khứu giác. 3 giác quan này biến mất, chỉ còn lại 2 giác quan vẫn hoạt động là thính giác và thị giác. Cảm giác giống như bạn đang ở trên một chuyến tàu nhìn qua khung cửa sổ và thấy mọi thứ đang diễn ra trên đường, một vụ va quẹt xe xảy ra, bạn có thể thấy người bị nạn, nhưng bạn không thể giúp được gì và chỉ có thể tiếp tục di chuyển mà thôi. 3 ngày đầu tiên rất căng thẳng và sau 3 ngày, 3 đêm, linh hồn bắt đầu thích nghi với cõi khác, dần dần rời xa thế giới này. Khi linh hồn rời khỏi cơ thể, cảm giác về thời gian sẽ thay đổi. 6 tháng là ban ngày và 6 tháng là ban đêm, thế nên 1 năm ở trần gian sẽ chỉ là 1 ngày ở thế giới linh hồn. Rất ít linh hồn gắn bó với hạ giới, không rời đi trong thời gian dài, chỉ khoảng 0,1% ở lại do các lý do đặc biệt. Nghi thức nhập liệm trong các nền văn hóa về cơ bản là giống nhau và rất quan trọng. Vì người chết vẫn có thể nghe thấy những gì người xung quanh nói với mình. Các vị tăng nhân, đạo sĩ sẽ nói với bạn rằng bạn đã sống một cuộc đời vĩ đại, cơ thể bạn được tạo thành từ ngũ hành, hãy để đất trở về với đất, nước trở về với nước, lửa sẽ hòa vào lửa, không khí trở lại không khí và bạn là ánh sáng, bạn hòa mình vào ánh sáng vũ trụ, nơi mà bạn đã được tạo tác. Bạn không có tì vết, không có tội lỗi, không có ấn tượng, bạn chỉ là niềm vui thuần khiết, là hiện thân của tình yêu, trở về với cội nguồn của bạn. Cầu mong bạn được tự do, chúc phúc cho toàn thể tạo hóa, bạn tự do và không cần gì nữa. Hãy rời đi và chúc phúc cho mọi người. Lúc đó bạn không phải là tâm trí, bạn không phải là trí tuệ, bạn không phải là suy nghĩ, bạn trở nên bất khả xâm phạm, bạn không bị ràng buộc bởi điều gì cả, bạn trở nên tự do, hoàn toàn tự do. Thường thì khi cận kề cái chết, người ta mất hứng thú với thức ăn, đa số chẳng muốn ăn gì, nhưng một số khác thì ngược lại, họ khao khát thèm đồ ăn nhiều hơn vào cuối đời. Trong trường hợp đó, trong vòng 10 ngày, tốt nhất hãy cho họ ăn những món họ yêu thích, để khi họ ngửi thấy mùi thức ăn, linh hồn họ cảm thấy hài lòng thoải mái kiểu như, tôi đã được ăn món này rồi, mang lại cho họ một cảm giác nhẹ nhàng thư thái. Theo quan điểm Phật giáo, cái chết của chúng sanh không phải là sự chấm hết, cái chết chỉ là sự khởi đầu của một sự sống mới. Ai rồi cũng phải chết, thay vì lẩn tránh, hãy đón nhận cái chết một cách chủ động để không cảm thấy bị khổ đau. Vậy điều gì xảy ra ở kiếp sau? Trước khi đi ngủ, nếu bạn nghĩ mãi, nghĩ thật nhiều về một điều gì đó, thì trong giấc mơ cũng sẽ xuất hiện suy nghĩ đó và khi thức dậy, đó sẽ là suy nghĩ đầu tiên của bạn. Thế nên, điều gì ấn tượng mạnh mẽ nhất trong thế giới này trước khi chết thì sẽ theo họ đến kiếp sau cùng với những ký ức mà họ nghĩ đến nhiều nhất. Nói đúng hơn là ý thức của họ với ấn tượng mạnh mẽ nhất trước khi nhắm mắt qua đời sẽ quyết định kiếp sau của họ. Khi một người khi sống nuôi rất nhiều gà, khi sắp chết ông ấy cứ nghĩ mãi về gà, thì đó chính là ý thức mà ông ấy ấn tượng mạnh mẽ nhất lúc qua đời. Nhưng nếu cứ nghĩ mãi về gà, linh hồn của ông ấy có thể luân hồi nhầm thành ao ước trở thành loài gà. Thế nên, những ngày cuối đời quan trọng hơn cả cuộc đời. Một vị thánh nhân đã giác ngộ ngồi thiền bên bờ sông, ông thấy một con nai nhỏ dưới nước, ông đã nhảy xuống và cứu con nai, nó bị thương ở chân và ông đã chăm sóc nó cẩn thận. Rồi do quá gắn bó với con nai, khi ông qua đời, ông luân hồi chuyển kiếp trở thành một con nai. Đây là trường hợp điển hình về một người đã giác ngộ nhưng lại tái sinh thành động vật, để nhấn mạnh rằng ấn tượng cuối cùng là quan trọng nhất. Những khao khát mạnh mẽ nhất và nỗi sợ hãi, ác cảm mạnh mẽ nhất sẽ quyết định kiếp sau của bạn. Một con chuột sợ mèo sẽ chuyển kiếp thành mèo vì nỗi sợ lớn nhất là ấn tượng cuối cùng. Ông bà liên kết với cháu nhiều hơn bố mẹ, khi họ qua đời, sẽ thường tái sinh thành con cháu, vì sự gắn bó mạnh mẽ nhất của một người lớn tuổi là với cháu của mình lúc về già. Đó là lý do các vị vua thường đặt tên cháu theo tên ông nội, để tiếp nối truyền thống từ xa xưa.
Hoặc nếu bạn có ác cảm sâu sắc với người nào đó, bạn sẽ sinh ra là con cháu người đó. Năng lượng linh hồn. Mỗi sinh vật hoạt động với một mức điện áp nhất định. Ví dụ, iPad có thể sạc với một điện áp nhất định, nếu điện áp quá cao, nó sẽ hỏng. Các bóng đèn đều hoạt động ở điện áp nhất định, đèn pin hoạt động với một loại pin nhất định. Linh hồn cũng vậy. Con người chết đi, và trở lại ở dạng tồn tại này dạng tồn tại khác một cách liên tục, dạng của họ khi trở lại có thể ở loại cao hơn hay thấp hơn, phụ thuộc vào hạnh kiểm hay nghiệp của họ trong kiếp sống hiện tại. Nghiệp tạo cho linh hồn một dạng năng lượng nhất định, quyết định sự chuyển đổi giữa linh hồn người và động vật, ở tầng thấp nhất có thể bao gồm cây cỏ và đất đá. Do vậy kiếp sau của bạn không chỉ phụ thuộc vào điều ấn tượng nhất trước khi chết mà còn phụ thuộc vào năng lượng linh hồn của bạn. Năng lượng tốt, linh hồn sẽ tái sinh theo mong ước và ngược lại. Thông thường sau 49 ngày, linh hồn sẽ được đầu thai chuyển kiếp. Khi bạn ra đi, phần công đức khi bạn làm việc thiện khi còn sống, sẽ được truyền lại cho tổ tiên, những người đã cho bạn cuộc đời này. Công đức của bạn tự động chuyển đi như một sự thừa kế, giống như khi người thân qua đời, bạn thừa kế tài sản, nợ nần của họ, trong thế giới tinh thần cũng vậy, mọi thứ cũng được chuyển giao. Công đức đó sẽ tiếp tục được chuyển giao khi bạn tái sinh hoặc khi con cháu bạn ra đời. Cái chết luôn là một trong những điều bí ẩn nhất của nhân loại. Dù bạn tin sau cái chết là sự kết thúc hay mới là sự khởi đầu thì mong bạn luôn nhớ, hãy cố sống tốt hết mình ở kiếp này, vì nó không chỉ ảnh hưởng đến kiếp sau của bạn mà còn ảnh hưởng tới tất cả những người thân yêu bên bạn. Hãy theo dõi kênh Easy Life OMG để cùng khám phá những điều bí ẩn tiếp theo nhé. Chúc bạn sống tốt mỗi ngày.